Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh đúc nước cốt dừa nè. Một món bánh quê truyền thống rất là béo ngon luôn. Có cái độ mềm mại thì mình pha bột cái kiểu này nè, thì mình ăn cái bánh qua ngày hôm sau vẫn mềm ngon luôn á. Không có bị khô, không bị cứng. Rất là mềm và béo nước cốt dừa. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này nha. Mình sẽ chuẩn bị bột. Mình dùng đây là 200g bột gạo. Thì mình dùng bột gạo lọc các bạn dùng loại mịn cũng được. 50g bột năng. Thì hai loại bột này mình dùng là 250g. 200g đường. Chút xíu muối. Vài cọng lá dứa thơm. Và nước cốt dừa, chút nữa mình lường nha. Lá dứa thì mình cho vào đây 2 cọng lá dứa lớn để chút nữa mình nấu nước cốt dừa lên thì cái lá dứa nó thơm lắm. Các bạn sẽ quấn cho nó gọn lại rồi mình cho vô cái chảo. Cho vào một chút xíu muối để cái bánh nó ngọt đậm đà hơn. Rồi mình cho hết 200g Mình dùng 800ml nước cốt dừa, cho là 250g bột nha. Lượng cho đủ 800. Thì chút nữa mình sẽ chia sẻ cái cách bảo quản nước cốt dừa. Rồi bây giờ bắt lên bếp mình sẽ nấu nha. Nấu hỗn hợp nước cốt dừa để cho đường nó tan ra. Thì cái bước này chút mình trộn vô bột thì bột nó không có bị lắng ở dưới đáy. Đây mình nấu hồi bắt đầu nó nóng lên nè, đường nó cũng tan hết rồi nè, nước cốt nó sẽ trong hơn chút. Các bạn nấu cho nó sôi nhẹ lên là được Rồi nước cốt của mình nó sôi lên nè, nó lên hơi nhiều rồi đó. Đường đã tan hoàn toàn thì mình tắt bếp luôn. Tiếp theo thì mình sẽ pha bột. Cho hết bột gạo vô. Bột năng mình cho vô luôn. Nước cốt dừa đường này thì mình cho vô 1 phần thôi nha. Các bạn trộn bột cho nó nhanh tan Thì nó còn nóng như nè, các bạn cho vô thì bột của mình nó nhanh nở. Và khi mà mình hấp bánh nó không có bị đắng ở dưới đáy. Trộn đều lên. Bột nó nóng các bạn pha bột nó cũng nhanh tan nữa. Khuấy đều cho bột nó tan hoàn toàn luôn. Rồi mình sẽ lấy cái lượng nước cốt dừa còn lại cho vô. Cho vô hết luôn nha. Mình nghe được cái béo của nước cốt dừa luôn Khuấy đều lên. Thì lúc này bột của mình nó đã nở rồi. Rồi bây giờ mình sẽ rây nó lại. Để bảo đảm cái phần bột những cái lợn cợn mình sẽ lọc ra. Bột lọc thì đóng gói nó cũng dơ lắm các bạn. Rồi bây giờ mình để yên 10 phút cho bột nở ra. Trong thời gian đó thì bắt nồi nước sôi mình hấp cái khuôn. Trong khi chờ nồi nước sôi thì mình chia sẻ chút xíu về cái cách bảo quản nước cốt dừa. Đây là cái nước cốt dừa ép nè. Thì mình ép gia công ở ngoài chợ các bạn. Nước cốt nguyên chất luôn. Xong rồi cái mình cho vô trong tủ đông. Các bạn đừng có cho người ta pha nước vô. Thì mình dùng nước cốt ép nguyên chất. Khi nào dùng các bạn đem ra mình xả đông. Xong rồi cái mình cho một chút xíu nước sôi vô để có được cái nước cốt dừa. Thì nước cốt dừa này mỗi một trái là mình cân được là tương đương 250g. Là trái dừa nha. Là trái dừa nguyên chất luôn Hoặc là các bạn dắt ở nhà cũng được. Mình nạo rồi mình dắt xong rồi cho vào tủ đông. Mình bảo quản cũng được 1 tháng luôn Quay trở lại bột thì mình để yên được khoảng 10 phút. Thì cái nồi nước nó cũng sôi rồi đó. Bây giờ các bạn khuấy đều lên. Rồi cái mình gót nó ra cái ca cho nó có cái mỏ nhọn nè. Chút mình cho vô hấp cho nó dễ. Cái khuôn mình dùng là cái khuôn 18. Thì mình dùng loại khuôn vuông. Các bạn lót ở dưới một miếng giấy nến hoặc là mình thoa dầu chống dính rồi hãy cho bột vô. Nước phải sôi, các bạn hãy cho bột vô làm vậy bánh không có bị dính khuôn. Và mình sẽ hấp 5 phút. Sau 5 phút thì mình không cần phải hấp lớp các bạn. Mình cho tiếp cái lớp thứ hai. Mình để hấp trước 5 phút vậy là để cho cái khuôn bánh của mình nó đều bột, nó không có bị lắng ở dưới đáy cái khuôn Và tiếp tục mình hấp 5 phút nữa. 2 lần hấp. Bây giờ thì mình sẽ cho cái phần bột còn lại vô. Tổng cộng là mình chia 3 lần. Không cần phải nó chín giống như bánh da lợn đâu. Mình làm vậy là để cho bột của mình nó đều hơn.
Và khi cái bánh đó các bạn cắt ra, bên trên và bên dưới nó đều mềm mại, nó không có bị cứng ở dưới. Lần cuối cùng mình sẽ hấp 20 phút cho bánh chín hẳn. Sau 20 phút, bây giờ bánh nó đã chín rồi. Để thử bánh chín thì các bạn dùng cây que này nè, mình xăm vào giữa bánh, dỡ lên, thấy không có còn bột ướt nữa là bánh nó chín. Bây giờ lấy bánh ra, thì mình chờ cho bánh nó nguội. Sau khi cái khuôn bánh nó nguội hoàn toàn thì các bạn hãy lấy bánh ra. Mình làm vậy thì nó không có dính khuôn nè. Mình lấy nhẹ nhàng ở xung quanh các cạnh. Rồi xong rồi các bạn sẽ úp ngược nó lại. Bánh có nước cốt dừa thì càng nguội bánh nó càng béo ngon. Rồi bây giờ mình sẽ lấy ra khỏi khuôn này nha. Không cần cho dầu ăn các bạn, bánh vẫn bóng tự nhiên của nước cốt dừa luôn á, có độ mềm mại và bóng láng. Sẽ cắt bánh ra những cái miếng nhỏ nhỏ, một món bánh đúc hay là bánh bèo ngọt. Rất là dễ làm luôn, các bạn làm trong cái khuôn lớn vậy nè, cái mình cắt ra mình ăn. Nó vừa nhanh mà nó lại tiện lợi nữa. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn vậy đó, tùy theo sở thích các bạn thích cắt lớn hay nhỏ. Mình cắt ra thì cái bánh của mình rất là mềm luôn á. Bánh này mình để được khoảng 1 tiếng đồng hồ á, cho nó nguội hẳn á. Bên trên và bên dưới rất là đều bột. Mình rắc thêm một ít mè rang vàng lên nữa thì ăn bánh này nó sẽ thơm hơn á. Vậy là xong món bánh đúc ngọt rồi đó. Rất là mềm luôn các bạn. Bánh mà mềm nè, và mình ăn nó có cái độ béo nước cốt dừa thì nó sẽ ngon hơn là các bạn ăn mà ít béo. Rồi xin mời các bạn cùng thưởng thức bánh với mình nha. Ngọt nè, béo, thơm, có mè nó giòn giòn nữa. Thì ăn bánh này nó phải béo nó mới hấp dẫn. Rất là ngon luôn. Mình làm cái độ ngọt cũng vừa luôn á, không có quá nhạt đâu. Nếu như các bạn nào mà thích ăn nhạt hơn á, thì dùng 150g đường cũng được. Và công thức này nếu như làm bánh đúc mặn thì các bạn không dùng đường. Và mình cũng làm y chang vậy nha. Làm như thịt củ sắn xào mình cho lên trên, sẽ ra được món bánh đúc mặn truyền thống. Rất là mềm mại luôn. Và càng nguội thì bánh nó càng ngon nha. Còn nếu mà khuôn còn nóng á, thì ăn không có được béo đâu. Và đến đây á, thì mình xin cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh đúc ngọt nước cốt dừa này. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mới nhất mỗi ngày, ủng hộ kênh của mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha.